Hạ Quyên Quyên chỉ là mang thịt lợn rừng cho cả làng cùng ăn. Kết quả là bà nội bên nhà mẹ đẻ đỏ mắt ghen tị, làm loạn đến tận công xã. May mà cha ruột đã kịp thời đến nơi, yêu cầu đoạn tuyệt quan hệ với Lý Thúy Hoa. Lý Thúy Hoa phản bác rằng mình đã nuôi nấng Hạ Song Sơn từ nhỏ, còn cưới vợ cho anh ta nữa. Dân làng đứng bên cạnh đều không thể nghe nổi nữa. Lý Thúy Hoa, bà đúng là biết dát vàng lên mặt mình thật đấy. Chúng ta đều cùng một làng, nhà ai thế nào mà chẳng rõ mồn một. Chuyện khác không nói, trong nhà bà, chính lão nhị là người làm ra nhiều điểm công và tiền nhất. Kết quả lại là người cưới vợ muộn nhất. Đến cả thằng con thứ ba kèm nó mấy tuổi còn lấy được vợ. Xong xuôi rồi mới đến lượt nó. Tiền xính lễ của thằng cả với thằng ba nhà bà, có cái nào không phải do lão nhị kiếm về không? Là mẹ mà bà thiên vị đến mức này rồi, mà còn mặt mũi nào là mẹ người ta nữa. Đúng là chuyện này đấy. Tôi thật sự đứng về phía lão nhị. Ngay cả người ngoài làng như tôi nhìn vào cũng thấy Hạ lão nhị những năm qua sống thật uất ức. Nếu là tôi thì đã sớm đoạn tuyệt quan hệ với mụ già thiên vị này rồi. Lý Thúy Hoa tuy nói là đoạn tuyệt, nhưng bà yên tâm đi, nể tình bà đã sinh ra tôi, mỗi tháng tôi vẫn sẽ đưa bà 1 đồng. Có điều, nếu tôi nghe thấy bà gây khó dễ cho con gái tôi, dù chỉ 1 câu, thì sau này 1 đồng này bà cũng đừng mong có được. Chồng của con gái tôi dù sao cũng là quân nhân. Lý Thúy Hoa có đi kiện tôi cũng không sợ, chỉ sợ sẽ liên lụy đến con gái và con rể. Thôi thì 1 đồng này cứ coi như đem đi cho chó ăn. Như vậy dù Lý Thúy Hoa có đi kiện, tôi vẫn có lý của mình. Hơn nữa, vì cái lợi 1 đồng này, Lý Thúy Hoa cũng sẽ sợ mất luôn cả 1 đồng đó. Mà phải có chút kiêng dè. Tuy nói là đoạn tuyệt, nhưng tiền phụng dưỡng cũng đã đưa cho Lý Thúy Hoa rồi. Đừng nói là làm loạn lên huyện, cho dù có làm loạn đến tận thủ đô thì cũng chẳng gây ra được sóng gió gì đâu. Lý Thúy Hoa không ngờ Hạ Song Sơn lại không hiếu thuận, muốn đoạn tuyệt quan hệ và không phụng dưỡng bà ta. Kết quả là toàn công xã, toàn bộ người trong công xã lại đứng về phía Hạ Song Sơn. Nhất tề buông lời chỉ trích bà ta, đều kinh ngạc đến mức quên cả khóc lóc chửi bới. Hạ Song Sơn lạnh lùng nhìn Lý Thúy Hoa. Năm đó khi chú ba cưới vợ, tiền xính lễ bỏ ra đều là tiền do con thứ hai làm ra. Kết quả lại thực sự nghĩ rằng con thứ hai hiền lành dễ bắt nạt. Người ta tìm được công việc đâu có dễ dàng. Kết quả tiền lương đều phải nộp hết. Thế mà vẫn bị mang tiếng là không hiếu thảo. Chẳng phải sao? Bây giờ tìm việc khó lắm. Con trai tôi tìm mãi rồi, giấu hết cả người. Vậy mà Lý Thúy Hoa này lại không biết trân trọng. Có gì mà phải giấu. Con trai tôi đi làm mấy năm rồi, đãi ngộ tốt lắm đó. Vậy nó tìm việc như thế nào thế? Nói cho tôi chút kinh nghiệm đi. Vẫn là tìm việc trên 58 đồng thành là nhanh nhất. Có rất nhiều công việc nhân viên bán hàng đã được nền tảng xác minh thực tế, có bảo đảm lại yên tâm. Nhưng nó hơi nhút nhát. Cái đó không cần lo, con có thể phỏng vấn bằng ai nữa. Vừa trò chuyện vừa tìm việc, hiệu suất cực cao. Trong vòng 24 giờ không phản hồi, nền tảng sẽ trực tiếp bồi thường. Việc làm ổn định, con có thể tìm chủ nhà để thuê phòng trực tiếp. Rất thuận tiện, việc gì cũng xong. 58 đồng thành. Vậy tôi phải về bảo nó nghiên cứu kỹ mới được. Thư ký Triệu nhanh chóng viết xong giấy tờ, đọc to trước mặt mọi người một lần. Hạ Song Sơn không ngần ngại ẩn dấu vân tay. Thôi bỏ đi, vạn nhất chọc giận thằng hai, sau này thực sự 1 đồng cũng không cho nữa. Nhịn một chút để tính kế lâu dài vậy. Thế là mấy người bọn họ lùi thủi rời đi. Còn Lưu Lan đứng xem kịch ở bên cạnh thì tức đến đau cả gan. Toàn là lũ vô dụng gì thế này, chẳng có ai ra hồn cả. Hạ Song Sơn cầm được tờ đơn đoạn tuyệt, tay vẫn còn run rẩy. May mà mình đến kịp lúc. Nếu không con gái mình thực sự đã bị gán cho cái mác không hiếu thảo với bề trên rồi. Tôi nhất định sẽ hối hận cả đời. Cha của Quyên Nhi này, sau này chúng ta thật sự không còn quan hệ gì với Lý Thúy Hoa nữa sao? Hạ Song Sơn sực tỉnh, quay đầu nhìn vợ một cái, rồi lại ngẩng đầu nhìn người đang im lặng đứng bên cạnh. Chính là Hạ Quyên Quyên. Không nén nổi hổ thẹn mà rời tầm mắt đi. Cha thật sự không còn mặt mũi nào để nhìn con gái mình nữa. Mẹ mơ, không sao rồi, đi thôi. Chúng ta về nhà thôi. Cha, mẹ, sắp đến giờ cơm trưa rồi. Mọi người cứ ăn cơm ở chỗ con rồi hãy về. Cha vẫn chưa từng bước chân vào cửa nhà con bao giờ nhỉ? Đến cả nhà con ở đâu cha cũng không biết. Lỡ như sau này con bị chồng bắt nạt thì làm sao cha tìm đến tận nơi để đòi lại công bằng cho con được đây? Hạ Song Sơn đột ngột ngẩng đầu lên,
trừng lớn mắt nhìn con gái. Vậy mà hốc mắt của một người đàn ông lớn tướng lại dần ươn ướt. Hạ Quyên Quyên dẫn Hạ Song Sơn và Lâm Ngọc Như về nhà mình. Ba đứa nhỏ cũng là lần đầu tiên được gặp. Hạ Song Sơn, ông ngoại, ông nhìn xem, đôi ủng lông thỏ của bối bối đẹp lắm này. Ấm lắm ạ. Ông ngoại, ông biết bắt thỏ rừng đúng không? Sau này ông có thể dẫn cháu vào núi một chuyến không? Có nhiều thỏ rừng lắm. Cháu cũng muốn học bắt thỏ rừng. Hạ Song Sơn cúi đầu nhìn ba đứa nhỏ này. Trong lòng cũng thấy yên tâm phần nào. Con cái coi như cũng có con cái rồi. Không sợ về già không ai phụng dưỡng hay cuộc sống không còn gì để mong đợi. Sau đó Hạ Quyên Quyên nấu cơm. Ăn xong liền tiễn Hạ Song Sơn và Lâm Ngọc Như về nhà. Hạ Song Sơn kịp thời đến công xã. Sau đó thuận lợi đoạn tuyệt quan hệ với Lý Thúy Hoa. Sáng sớm ngày hôm sau, Hạ Quyên Quyên lại đến trấn một lần nữa. Vẫn phải tìm cách đi lên huyện một chuyến. Ít nhất phải thăm dò được tình hình trên huyện và tình hình ở chợ đen trước đã. Như vậy sau này mới dễ tìm mối bán vật tư. Đi lên huyện không giống như đi lên trấn. Cần phải có giấy giới thiệu do thôn cấp. Mình không có lý do chính đáng. Cho dù bí thư Triệu là người tốt thì cũng không tiện cấp cho mình. Trong thôn đang là mùa nông nhàn, hoàn toàn không có lý do gì chính đáng, nên vẫn phải lên trấn để tìm cách thôi. Hạ Quyên Quyên đã đến thị trấn, đi thẳng đến hợp tác xã. Là con dâu nhà họ Lực đấy à? Lần này cô muốn mua gì? Nếu là món đồ lớn thì báo trước cho tôi một tiếng, để tôi còn chuẩn bị trước cho cô. Chủ nhiệm, đầu xuân tới có lẽ tôi muốn mua một chiếc xe đạp. Đồ cô cũng được. Chủ nhiệm, ông có nhập được hàng không? Chủ nhiệm sững người lại một chút. Xe đạp hiệu Phượng Hoàng giá tận 150 một chiếc. Cho dù là hiệu lạ cũng phải 7-80 rồi. Tiền phụ cấp của chồng cô có mua nổi không? Hạ Quyên Quyên gật đầu. Tôi đang thắt lưng buộc bụng để dành tiền đây. Chủ yếu là đầu xuân năm sau. Mấy đứa nhỏ trong nhà phải đi học rồi. Trong vòng mấy chục dặm quanh đây chỉ có trên trấn mới có trường tiểu học. Chỉ dựa vào đi bộ thì tốn thời gian lắm. Lũ trẻ cũng vất vả. Tôi để dành tiền vài tháng là có thể mua được một chiếc tạm tạm rồi. Tội gì để con cái phải chịu khổ chứ. Đồ cũ của thực có giá trị sử dụng cao, chất lượng cũng khá tốt. Tôi thấy cậu lái xe đến cũng giống như chiếc xe cũ của cậu vậy. Chất lượng cũng rất tốt. Đúng rồi, sao tôi thấy xe của cậu là một chiếc BMW thế? Có phải cậu lại đổi xe rồi không? Chiếc xe đó của cậu là dòng Sagata đời 18 mà. Đúng vậy, bán trên Gucci rồi. Bán được hơn 50.000 tệ. Bán cao hơn giá thị trường hơn 6.000 tệ. Bán được nhiều thế sao? Đúng vậy, vì tôi bán trực tiếp cho cá nhân. Người bán cho người, không qua nhiều khâu trung gian, nên bán được giá cao. Người mua cũng tiết kiệm được không ít tiền. Mua bán xe cũ, tôi đề xuất Gucci bán cho cá nhân. Người bán được nhiều tiền hơn, người mua tốn ít tiền hơn. Vậy của thực như thế này đối với cả người mua và người bán đều rất tốt. Đúng vậy, mua bán xe cũ, tôi đề xuất Gucci bán cho cá nhân. Người bán được nhiều tiền hơn, người mua tốn ít tiền hơn. Sau này đổi xe tôi phải tìm hiểu kỹ hơn mới được. Con dâu nhà họ Lực, cô đối xử với mấy đứa nhỏ này tốt thật đấy. Em là còn tốt hơn cả cha mẹ ruột của chúng nữa. Được cô nhận nuôi cũng là phúc đức của tụi nhỏ rồi. Chủ nhiệm, dạo này ông có kế hoạch lên huyện nhập hàng không? Nếu có, tôi có thể đi cùng ông một chuyến không? Nhà tôi không biết Tết năm nay có về được không? Nếu anh ấy về được thì lòng tôi cũng đỡ lo. Dù rằng có thể hỏi thăm qua từng cấp trong thôn, nhưng chuyện này ít nhiều cũng hơi ngại. Nếu tôi nói thẳng, vì chuyện này mà phải xin giấy giới thiệu, thì cho bí thư Triệu trên huyện cũng khó lòng giải quyết. Nên tôi muốn mượn cái cớ đi nhập hàng cho hợp tác xã. Từ nhỏ tôi đã tính toán giỏi rồi, tôi có thể giúp được việc mà. Lý do của Hạ Quyên Quyên cũng coi là hợp tình hợp lý. Vừa hay từ sau khi Tống Tú Nguyệt bị đuổi việc, tuy rằng tôi đã tuyển vài cô gái ở quê về trông quầy hàng, nhưng đều không vừa ý lắm. 2 ngày nay mới vừa đuổi việc, kẻ có tính tắt mất xong. Vị trí nhân viên bán hàng đang để trống. Tôi cũng đang muốn để Hạ Quyên Quyên làm nhân viên bán hàng này, sẵn tiện nhân cơ hội lên huyện nhập hàng.
để quan sát cô ấy thêm xem sao. Cô đến đúng lúc lắm. Mai tôi cũng vừa vặn phải lên công ty bách hóa trên huyện nhập hàng. Cô về thôn xin giấy giới thiệu đi. Sáng sớm mai qua đây. Chúng ta cùng bắt xe đi. Vậy thì cảm ơn chủ nhiệm ạ. Sáng mai tôi chắc chắn sẽ đến thật sớm. Rời khỏi hợp tác xã, Hạ Quyên Quyên lại ghé qua chợ đen một chuyến. Vừa mới đi vào con hẻm thì bị bà lão lần trước dùng 2 chiếc vòng ngọc để đổi lấy nhân sâm và bông vải các thứ chặn lại. Cô bé, cuối cùng tôi cũng gặp lại cô rồi. Bà lão rất xúc động, nắm chặt tay Hạ Quyên Quyên không chịu buông. Cứ sợ nàng sẽ chạy mất. Rõ ràng mình đã hóa trang rồi mà. Nhìn mặt thì chắc chắn phải là một phụ nữ thôn quê tầm 30-40 tuổi mới đúng chứ. Sao vẫn bị nhận ra vậy chứ? Bà cụ này cũng gọi mình bằng cái xưng hô trẻ trung như con gái sao? Bà cụ ơi, sao bà nhìn ra cháu còn trẻ à? Mắt bà nhìn không rõ lắm rồi, nhưng tai vẫn còn thính. Con gái à, giọng của cháu nghe trẻ lắm. Con gái, chỗ cháu còn nhân sâm và các loại dược liệu chữa phong hàn khác để bán không? Đứa cháu gái Uyển Nhi nhà bà thể trạng vốn yếu, mấy ngày nay lại bị nhiễm phong hàn, bây giờ đang sốt cao không hạ. Bà lo đến sắp chót rồi đây. Đôi mày của Hạ Quyên Quyên khẽ cau lại, có chút khó xử. Dược liệu thì trong không gian đúng là có thật, nhưng mình không phải là bác sĩ chuyên nghiệp, thực sự sợ sẽ bốc nhầm thuốc. Bà cụ à, thuốc bổ như nhân sâm, đương quy các thứ thì cháu có, nhưng cháu không phải bác sĩ chuyên nghiệp, vẫn nên để bác sĩ xem cho thì an toàn nhất. Con gái à, nếu mà tìm được thầy thuốc chịu khám cho Uyển Nhi nhà bà thì bà cũng không đến nỗi phải chạy đến tận đây để tự mình đi mua thuốc. Cháu cứ yên tâm đi, có chuyện gì xảy ra thì cũng là ý trời. Nhà bà tuyệt đối sẽ không đổ lỗi lên đầu cháu đâu. Đúng rồi, bà cụ vừa nói vừa vội vàng lấy từ trong lớp áo trong sát ngực ra một chiếc khăn tay. Sau khi mở ra thì ra là một món đồ ngọc chạm khắc nhỏ nhắn, tinh xảo. Cái này đã đủ chưa? Nếu không đủ, ngày mai bà sẽ gom thêm thứ khác cho cháu. Nếu thật sự không được, bà có lái xe đến đây. Bà sẽ lái xe đưa cháu về lấy thêm mấy thứ khác nhé. Đây là xe của anh sao? Sao tôi nhìn chẳng thấy quen mắt chút nào vậy? Đúng vậy, đây là xe của tôi. Vì tôi mới đổi xe rồi, nên anh trông không quen mắt là đúng rồi. Đổi xe nhanh thế sao? Con xe kia tôi đời năm 2018 cũ của anh đâu rồi? Con đó hả? Tôi chờ bán trên Quasi từ sớm rồi. Bán được hơn 5 vạn tệ. Bán được nhiều hơn giá thị trường hơn 6.000 tệ. Bán được nhiều thế à? Đúng vậy, vì tôi bán trực tiếp cho cá nhân. Cá nhân bán cho cá nhân mà, không qua nhiều khâu trung gian, nên bán được giá cao. Người mua cũng tiết kiệm được không ít tiền. Mua bán xe cũ tôi đề xuất bán cho cá nhân trên Quasi. Bán cho cá nhân thì được nhiều tiền hơn, người mua ít tốn tiền hơn. Như vậy cũng tốt, tốt cho cả người mua lẫn người bán. Đúng vậy, mua bán xe cũ tôi đề xuất bán cho cá nhân trên Quasi. Bán cho cá nhân thì được nhiều tiền hơn, người mua ít tốn tiền hơn. Vậy sau này mình đổi xe cũng phải nghiên cứu kỹ mới được. Đây là thứ mà chỉ gia đình quyền quý mới có được. Mình dám chắc, chị Uyển Nhi mà bà cụ này nhắc tới tuyệt đối là xuất thân từ gia đình quyền quý. Ba ơi, cái này quý giá quá. Bà cụ không đợi Hạ Quyên Quyên nói xong đã dứt khoát nhét món đồ vào tay nàng. Con gái, con nói được như vậy chứng tỏ là một người tốt. Nhưng mà thời buổi bây giờ, mọi người còn rẻ rúng hơn cả cỏ rác. Những thứ này mang ra đổi lấy ít lương thực, đổi lấy ít thuốc chính là cứu mạng. Không có vụ mua bán nào đáng giá hơn thế này đâu. Hơn nữa, chị Uyển Nhi nhà tôi không phải người thích chiếm hời, hay là người muốn mắc nợ ân tình của ai. Con không nhận thì cô ấy thả chết. Chứ em là cũng không chịu uống thuốc tôi mang về đâu. Sau đó Hạ Quyên Quyên dặn dò bà cụ về liều lượng thuốc xong, liền vội vàng rời đi. Sáng sớm hôm sau, Hạ Quyên Quyên cầm theo giấy giới thiệu của công xã đến thị trấn. Chủ nhiệm Trịnh của Nhiên đã đứng đợi cô rồi. Ngoài 2 người họ ra, còn có 3 thanh niên khác ở các cửa hàng quốc doanh trong trấn đều cùng nhau đi lên huyện lấy hàng. Đồ đạc ở hợp tác xã mua bán rất nhiều, có vài món đồ nặng cũng nhờ mấy chàng trai này phụ một tay. Khuân vác gì đó, dù sao thì đều cùng một công ty bách hóa quốc doanh. 3 chàng trai cũng không phàn nàn gì, chỉ là suốt dọc đường cứ nhìn Hạ Quyên Quyên, làm mặt đỏ tim đập suốt cả chuyến đi. Đừng trách tôi không nhắc nhở mấy cậu nhé.
Mấy cậu nhóc này không được có ý đồ xấu xa đâu. Chồng của Quyên Quyên là người trong quân đội đấy. Một mình anh ấy có thể hạ gục cả ba cậu đấy. Ái cha, chủ nhiệm Trịnh, ông đừng nói thẳng thừng như vậy chứ. Chẳng lẽ bọn tôi lại không biết sao? Hạ Quyên Quyên nổi tiếng xinh đẹp khắp vùng rồi. Mấy cậu này có nằm mơ cũng không dám tơ tưởng tới. Có điều, vì có đại mỹ nhân Hạ Quyên Quyên đẹp mắt này đi cùng, nên lúc ba cậu thanh niên giúp hợp tác xã chuyển hàng, ai nấy đều hăng hái hơn hẳn bình thường.